Đây là một chiếc chảo mà gia đình nào cũng có. Và bây giờ mọi người hay dùng cái chảo có khả năng chống dính. Nhưng mà đây các bạn có thể nhìn thấy đây. Đây là chảo có lớp chống dính, nhưng mà sau một thời gian sử dụng thì các bạn nhìn thấy lớp chống dính nó bị bong hết rồi. Và bây giờ nó mất cái tác dụng chống dính nữa. Và mình đã phải mua một chiếc chảo mới. Đây là một chiếc chảo chống dính mới của hãng Emic. Vậy làm sao chúng ta có thể làm tăng cái độ bền của cái chảo chống dính, và chúng ta nên chọn mua cái loại chảo chống dính như thế nào? Thì trong video hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái điều này. Thì tiện thể mình cũng sẽ chia sẻ với các bạn luôn cái chảo mà mình mới mua đây. Các bạn nhìn thấy đây, đây là của hãng Emic này. Model của nó là L3835 các bạn nhé. Và cái đường kính miệng của nó là 20 phân, 20 cm. Thì với cái chảo này thì các bạn nhìn thấy ở đây là nó phủ lớp chống dính Whitford công nghệ của Mỹ, và phủ 3 lớp các bạn nhé, phủ 3 lớp chống dính. Hàng Emic thì mình dùng cũng khá nhiều rồi, mình thấy là cũng khá hài lòng. Cầm khá chắc tay các bạn ạ. Ở bên ngoài được phủ bằng lớp inox sáng bóng. Ở phía đáy nồi thì các bạn có thể thấy đây, với chiếc chảo này các bạn có thể dùng được cho cả bếp ga này, bếp từ này và bếp hồng ngoại này. Đây là một chảo đa năng. Và các bạn có thể thấy đây là một chiếc chảo liền khối các bạn nhé, liền khối luôn. Và đây các bạn có thể thấy đây là cái lớp chống dính Whitford của nó đây. Và cái chảo này, cái lớp chống dính ngoài cùng ấy là nó phủ bằng cái vân đá sần các bạn nhé. Nó không phải là láng mịn mà nó là vân đá sần. Với cái vân đá sần này thì khi mà các bạn chiên hoặc là xào ấy thì cái mỡ nó hạn chế việc bắn lên các bạn nhé. Để tăng cái độ bền của cái chảo này thì đầu tiên các bạn sẽ làm như sau. Các bạn sẽ cần phải tráng rửa cái chảo này, bởi vì trong quá trình sản xuất cái lớp tráng phủ chống dính này thì nó sẽ vẫn còn bẩn và nó có một số các cái thành phần độc hại, thì chúng ta cần phải tráng rửa bằng cách là các bạn sẽ cho một cái bát nước. Chúng ta sẽ đổ nước vào trong chảo ở cái mức khoảng 2/3 hoặc là gần đầy cái chảo, các bạn không cần để đổ đầy quá. Sau đó các bạn sẽ dùng chay giấm gạo các bạn nhé, hoặc là các bạn có thể dùng chanh cũng được. Các bạn sẽ cho mình khoảng 2 cái thìa chanh, tương ứng với khoảng 20 đến 30 ml. Đây mình sẽ cho giấm này, 2 thìa giấm này. 2 thìa giấm vào. Mình đang bật bếp lên rồi. Sau đó là các bạn ngoáy cho nó đều để làm sao nước và giấm nó được hòa đều với nhau. Các bạn bật với cái số nhỏ vừa phải thôi. Ở đây mình đang đun với bếp từ. Các bạn có bếp ga thì các bạn bật bếp ga, đun ở cái mức lửa nhỏ vừa phải thôi, để nước nó sôi lăn tăn lên là được. Đấy, các bạn có thể thấy khi mà nước sôi như này các bạn giảm nhỏ lửa đi các bạn nhé. Các bạn giảm đi để cho nước nó sôi lăn tăn thôi, chứ không nên để nó sôi to quá. Đấy, các bạn cứ giảm để cho nó sôi lăn tăn như thế này thôi. Các bạn cứ để như này trong khoảng 3 đến 5 phút thì các bạn tắt bếp. Rồi, sau khoảng 3 đến 5 phút thì các bạn sẽ đổ cái nước này đi. Sau khi mà các bạn đổ hết cái nước vừa đun đi thì các bạn sẽ chờ nó nguội nhé các bạn nhé. Khi mà nó nóng thì các bạn chưa vội rửa, chờ nguội đi. Sau đó các bạn sẽ dùng một cái rẻ mềm. Lưu ý là dùng rẻ mềm nhá các bạn nhé. Không được phép dùng những cái bùi nhùi hoặc là cái rẻ cứng như thế này. Chúng ta sẽ dùng cái rẻ mềm và chúng ta sẽ rửa, cho dầu rửa bát vào. Và chúng ta sẽ rửa giống như rửa bát thôi. Chúng ta sẽ rửa sạch sẽ cả bên trong cả bên ngoài. Tiếp theo chúng ta sẽ sang bước thứ hai, đó là các bạn sẽ dùng một cái tờ giấy ăn, chúng ta sẽ lau thật khô tất cả các cái lòng chảo đi. Sau đó các bạn sẽ cho một ít cái dầu ăn, chúng ta chỉ cần cho một tí dầu ăn vào trong chảo thôi. Và các bạn cũng sẽ chuẩn bị cho mình một cái tờ giấy ăn như thế này, tờ giấy ăn thấm dầu. Và các bạn sẽ bật bếp lên. Các bạn bật bếp lên, các bạn bật ở cái số nhỏ thôi nhé các bạn nhé, không dùng ở số to. Đấy, các bạn sẽ để cho dầu ăn nó láng hết các chảo này. Và các bạn sẽ dùng cái giấy ăn này, chúng ta sẽ quét cái dầu ăn để cho nó bôi lên khắp tất cả các cái thành chảo các bạn nhé. Các bạn lưu ý là dùng số nhỏ thôi, không dùng số to. Mình đang thao tác với bếp từ nên là mình cũng sẽ đặt ở cái mức số nhỏ thôi. Đây, các bạn cứ thao tác như này thì để làm sao để cho cái lớp chống dính của chúng ta nó bắt đầu nó sẽ quen dần với cái nhiệt độ, và nó sẽ tăng dần cái tuổi thọ của nó. Nếu mà thiếu dầu ăn, các bạn có thể là cho thêm dầu ăn vào. Đây, các bạn có thể thấy đây, đây là cái giấy ăn sau khi mà mình bôi, nó có một cái vết đen này.
thì là do cái lớp chống dính nó mới nên là nó vẫn còn có những cái bụi bẩn của công nghiệp. Đấy, chúng ta làm cái thao tác này thì để chúng ta tăng cái độ bền của lớp chống dính, đồng thời cũng loại bỏ những cái bụi bẩn li ti ở trong cái lớp chống dính đi. Rồi sau 3 đến 5 phút thì các bạn sẽ tắt bếp. Các bạn tắt bếp và các bạn cứ để cái chảo này cho nó nguội tự nhiên các bạn nhé. Sau khi mà nó nguội xong rồi thì các bạn sẽ dùng một cái giấy thấm dầu khác, các bạn lau thật sạch cái lớp mỡ cũ đi, hoặc các bạn có thể là mang đi rửa thật sạch. Sau đó là các bạn lặp lại cái bước thứ hai này, có nghĩa là các bạn cũng sẽ để lên bếp và chúng ta sẽ bôi quét dầu, và các bạn làm như thế 3 lần cho mình thì đảm bảo với các bạn là cái lớp chống dính của chúng ta nó sẽ tăng cái tuổi thọ lên rất nhiều các bạn nhé. Thì vừa rồi là hai cái bước cần thiết mà các bạn cần phải làm khi mà các bạn mới mua cái chảo mới về để làm tăng cái tuổi thọ của cái chảo các bạn nhé. Tuy nhiên để làm tăng cái tuổi thọ của cái chảo này thì trong quá trình sử dụng các bạn cũng cần phải lưu ý những cái điều sau. Đó là khi mà các bạn nấu nướng như thế này, khi bạn nấu thì các bạn cho mắm muối, ví dụ như mình cho muối, các bạn cho nó vào. Đấy, các bạn cho nó vào. Nhưng mà các bạn không ngoáy lên thì các bạn nhìn thấy chưa? Muối nó sẽ đọng lại ở một góc, một vị trí như này. Thì cái nguy cơ cái vị trí đấy nó sẽ bị ăn mòn là rất cao. Và khi mà nó ăn mòn rồi thì cái vị trí đấy nó có thể bị hỏng và nó sẽ bong chóc cái vị trí đấy ra. Hoặc các bạn cho bột nghệ cũng vậy, hoặc là bất kỳ một cái gì vào. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Khi mà các bạn cho nó vào, các bạn không quấy lên này. Do đó khi mà các bạn nấu, các bạn cần phải quấy đều nó lên các bạn nhé. Quấy đều nó lên, không được để nó đọng lại ở một cái vị trí nào cả. Mắm muối là các bạn phải quấy thật đều lên. Cái lưu ý thứ hai, khi mà các bạn sử dụng cái chảo mà có chống dính như này thì các bạn chỉ được phép sử dụng những cái dụng cụ bằng gỗ hoặc là những cái dụng cụ nào nó mềm, ví dụ như là bằng nhựa hoặc là silicon chịu nhiệt. Chứ chúng ta không được phép dùng các cái vật cứng, ví dụ như là thìa kim loại như này. Chúng ta cào hoặc là chúng ta đảo ấy, là những cái kim loại này nó sắc nhọn, nó sẽ làm nhanh chóng bong chóc cái lớp chống dính đi các bạn nhé. Cái lưu ý thứ ba đó là khi mà các bạn sử dụng cái chảo chống dính như thế này thì các bạn xào nấu, các bạn cần phải cho dầu hoặc cho nước vào và các bạn sẽ bật ở cái nhiệt độ thấp thôi các bạn nhé. Chứ chúng ta không bật ở cái nhiệt độ cao. Nếu mà chúng ta cho dầu hoặc là chúng ta không cho dầu mà chúng ta bật nhiệt độ cao ấy, thì cái lớp chống dính này rất dễ bị bong chóc hoặc là nó sẽ bị vàng ố. Đây cái nồi cũ này các bạn nhìn thấy chưa? Cái đáy của nó cứ vàng ố dần bởi vì cái đáy là thường xuyên chịu cái nhiệt độ cao. Cái lưu ý thứ tư đó là khi các bạn xào nấu xong thì cái thức ăn thì các bạn nên bỏ ra cái đĩa hoặc là cái bát bằng sứ, chứ chúng ta không nên tích trữ thức ăn ở trong cái chảo chống dính này. Bởi vì trong thức ăn có thể có mắm muối rồi có vị chua, thì vị chua nó có các cái thành phần axit, nó dẫn đến sẽ ăn mòn nhanh cái lớp chống dính này các bạn nhé. Nếu các bạn để thức ăn trong nồi thì các bạn cũng không nên để thức ăn quá 5 giờ đồng hồ các bạn nhé. Cái lưu ý thứ 5 đó là các bạn cũng không nên để cái chảo này mà có chứa thức ăn ở trong tủ lạnh, bởi vì cũng có thể sẽ làm giảm cái độ bền của cái chất chống dính này đi. Cái lưu ý thứ 6 đó là khi mà các bạn rán hoặc là chiên hoặc là các bạn nấu xong thì các bạn không nên là cho nước lạnh vào ngay cái chảo này, bởi vì cái nhiệt độ trong chảo nó đang cao mà gặp nước lạnh thì cái độ giãn nở nó đột ngột, dẫn đến là lớp chống dính nó có thể bong chóc, nó bị hỏng. Cái lưu ý thứ 7 đó là khi mà các bạn vệ sinh rửa cái chảo này thì các bạn chỉ được dùng những cái dụng cụ mà nó mềm, ví dụ như là mút hoặc là cái rẻ rửa mềm như thế này. Tuyệt đối các bạn không dùng những cái cọ nồi nó bằng kim loại, bằng bùi nhùi như này các bạn nhé, bởi vì các bạn cọ bằng những cái này là nó sẽ nhanh xước cái lớp chống dính và nó sẽ hỏng. Và bây giờ mình sẽ chia sẻ cho các bạn về cách lựa chọn cái chảo nào là tốt nhất và phù hợp nhất. Thì các bạn nên lựa chọn cái chảo mà cái vỏ bên ngoài nó bằng inox thì nó sẽ dễ cọ rửa hơn. Đồng thời cái đáy của nó là đáy đa năng, các bạn có thể là dùng cho cả bếp từ, bếp ga, bếp điện, bếp hồng ngoại. Và mình khuyên các bạn nên chọn cái chảo mà nó đáy liền thân như này, đáy liền thân. Có những cái loại chảo thì nó đáy rời thân và nó ép lại với nhau. Và mình khuyên các bạn không nên chọn cái chảo mà cái đáy từ của nó, các bạn nhìn thấy chưa? Đáy từ là những cái lỗ này, và cái lỗ này chính là người ta nhồi các cái sắt từ vào để nó cảm ứng từ. Thế nhưng mà với những cái đáy từ mà nó lỗ như này thì khi mà các bạn sử dụng bếp ấy, nó kêu ù ù rất khó chịu và có thể nó làm hỏng cái bếp từ. Và ngay các nhà sản xuất bếp từ ấy cũng khuyến cáo là chúng ta không nên dùng cái đáy từ mà dạng khoan lỗ như này, mà chúng ta hãy dùng cái đáy từ dạng phẳng như này các bạn nhé. Đây là cái đáy từ dạng phẳng. Thì bây giờ mình sẽ bật bếp lên này, các bạn xem nó có kêu không nhá. Nó có kêu nhưng mà cái tiếng kêu nó phát ra không to.
Đấy, đây là tiếng kêu bình thường nhé. Bây giờ mình bỏ cái đáy từ dạng phẳng này ra các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ cho cái đáy từ dạng lỗ vào. Đây các bạn nhìn nghe thấy cái tiếng kêu như thế nào. Đấy, kêu rất to luôn. Kêu to. Còn cái đáy từ dạng phẳng kia thì nó kêu rất êm ái. Cái này kêu to lắm mà cái độ truyền nhiệt, cái độ ra nhiệt của nó hơi lâu. Tiếp theo các bạn nên chọn các cái chảo mà nó có nhiều lớp. Nó gồm có lớp ngoài này, lớp trong này. Ít nhất là các bạn nên chọn phải từ 2 lớp trở lên thì cái chảo đấy nó sẽ truyền nhiệt tốt và giữ nhiệt tốt. Đồng thời nó sẽ làm cho thức ăn của chúng ta sẽ ngon hơn. 2 cho tới 5 lớp là cực kỳ ok. Thông thường thì chúng ta dùng 2 lớp là cũng được rồi. 2 đến 3 lớp là ok rồi. Và cái lớp chống dính này thì các bạn cũng nên chọn cái chảo mà có 3 lớp thì nó sẽ tốt hơn. Ví dụ như chảo này nó sẽ được phủ 3 lớp chống dính các bạn nhé. Đây các bạn nhìn thấy đây, 3 lớp chống dính with for, các bạn thấy chưa? 3 lớp chống dính. Thì với 3 lớp chống dính này thì cái tuổi thọ của chảo nó cũng sẽ được tăng lên đáng kể đấy. Và để chọn một cái chảo tốt thì các bạn cũng nên chọn những cái hãng nó có thương hiệu một chút. Và cái đáy nồi này nó phải đảm bảo được rằng là khi mà nhiệt độ cao nó sẽ không bị phồng cái đáy lên. Thông thường thì khi mà chảo mới mua ấy thì chảo nó sẽ phẳng. Nhưng mà sau một thời gian sử dụng ấy, các bạn để ý là có những cái chảo nó sẽ bị phồng ở giữa này lên, dẫn đến khi mà chúng ta cho dầu ăn vào ấy, thì dầu ăn nó cứ bị trào ra xung quanh như này. Đấy, còn ở giữa thì nó không có một cái giọt dầu nào. Như cái chảo này thì đây là một cái chảo đắt tiền, nên là cái hiện tượng phồng đáy là nó sẽ gần như là không có các bạn nhé. Và một điều cuối cùng mà mình muốn chia sẻ với các bạn khi mà các bạn chọn lựa cái chảo cho gia đình thì các cụ cũng nói rồi, tiền nào thì của đấy thôi. Tiền càng đắt thì tất nhiên là chất lượng càng cao. Do đó nếu như mà các bạn có điều kiện thì các bạn cứ mua cái chảo xịn, chảo tốt, giá nó cao một chút nhưng mà về dùng nó sướng cực kỳ luôn. Ví dụ như cái chảo này giá hơn 500.000, gần 600.000 một cái chảo bé 20 phân như này. Nhưng mà cực kỳ thích luôn. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.